Đường Nhuệ chúc sức khỏe cho những người theo dõi phiên tòa và không xin giảm án. Đường Nhuệ thừa nhận hành vi đánh người trong trụ sở công an như bản cáo trạng quy kết. Và khi nói lời sau cùng thì bị cáo chúc hội đồng xét xử và những người có mặt theo dõi phiên tòa sức khỏe. Và sau hơn nửa ngày tranh tụng thì trưa ngày 18 tháng 8, Tòa án Nhân dân thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ, 49 tuổi, trú tại phường Kỳ Bá, 2 năm 6 tháng tù về tội cố ý gây thương tích. Bị cáo ân hận về những gì mình đã gây ra. Quá trình xét hỏi thì luật sư bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho Nguyễn Xuân Đường đã hỏi bị cáo có muốn nói gì ngày hôm nay hay không. Thì Đường Nhuệ trả lời trong suốt thời gian qua thì bị cáo cảm thấy rất ân hận về những gì mình đã gây ra. Bị cáo xin lỗi tất cả và đây là lời xin lỗi chân thành của bị cáo. Và khi Đường vừa dứt lời thì luật sư bào chữa trình bày thêm sau khi gây ra thương tích cho anh Duy thì bị cáo Đường khai có nhờ người nhà đến gặp ông Thanh, chính là bố đẻ của anh Duy, để nói chuyện. Việc làm của Đường cho thấy đã có sự ăn năn và hối lỗi và muốn bồi thường với bị hại ngay từ đầu. Và trong suốt phần xét hỏi thì Đường Nhuệ thừa nhận tội và nhận mọi sai trái thuộc về mình. Bị cáo thi thoảng có vẻ bực bội với những người tham gia xét hỏi khi liên tục truy vấn chi tiết hành vi đánh người, các thế đánh như thế nào trong vụ việc xảy ra ở trụ sở công an phường 6 năm trước. Khi luật sư Lê Hồng Hiển, người bảo vệ quyền lợi cho Mai Thế Duy, hỏi Đường Nhuệ có mâu thuẫn gì từ trước hay không và nói mới đánh bị hại, Đường Nhuệ khai không hề có mâu thuẫn gì. Và trong lúc tranh luận tại trụ sở công an thì Đường đã ra tay đánh, mà đến nay thì cũng không giải thích được tại sao lại mất kiềm chế đến như vậy. Và khi luật sư Hiển hỏi tiếp, trước đó bị cáo đã cho người đến xin lỗi và thỏa thuận bồi thường với bị hại, nhưng tại sao lại không dám chịu nhận sai? Và Đường bảo rằng ngày hôm nay không muốn trả lời thêm vấn đề này. Và kính thưa hội đồng xét xử, bị cáo đã nhận mọi hành vi phạm tội của mình. Đường nói sau đó, anh Mai Thế Duy, nạn nhân bị Đường đánh thương tích 15% cho biết trước đây thì anh không hề biết Đường Nhuệ là ai. Và sáng ngày 18 tháng 11 năm 2014 thì Đường đến phòng tiếp dân của trụ sở công an phường Trần Lãm thì anh Duy đang ngồi trên ghế. Và khi thấy Đường tiến vào phòng chửi mắng, quàng tay vào cổ mẹ mình là bà Đinh Thị Lý, anh Duy đã đứng lên can ngăn và hất tay Đường ra rồi bảo có gì từ từ nói. Đường vì thế quay sang mà hành hung anh. Và cuối phần sẽ hỏi thì anh Duy nhận lời xin lỗi của Nguyễn Xuân Đường. Và về vấn đề bồi thường thiệt hại, anh Duy nói rằng tôi không yêu cầu gì và mong hội đồng xét xử xem xét, và nếu thấy Đường ăn năn hối lỗi thì giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo này, không xin giảm án. Và trong phần tranh luận thì đại diện Viện Kiểm sát thành phố Thái Bình cho rằng hành vi của bị cáo Đường là hết sức liều lĩnh và coi thường pháp luật, xúc phạm đến sức khỏe bị hại, gây mất trật tự an ninh xã hội, cần phải xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật. Và ngoài ra thì Đường có nhân thân rất xấu, từng phạm tội, có tiền án tiền sự, lại đang dính líu đến 2 vụ án khác trong quá trình điều tra. Và trong vụ việc này thì Đường Nhuệ đã khắc phục và bồi thường cho bị hại số tiền là 100 triệu đồng ngay tại tòa. Viện Kiểm sát nói rằng đây là một yếu tố được xem giảm nhẹ hình phạt và xin hội đồng xét xử cân nhắc. Và đáp lại lời của Viện Kiểm sát thì luật sư bào chữa cho Nguyễn Xuân Đường cho biết Đường Nhuệ đã từng đi lính và hoàn cảnh gia đình rất đặc biệt vì có cha mẹ già đã ngoài 70 tuổi, các con còn nhỏ. Đường lên được hưởng 3 yếu tố tình tiết giảm nhẹ khi tuyên án và mong hội đồng xét xử lượng hình. Và Đường nói lời sau cùng trước khi nghị án thì Nguyễn Xuân Đường gửi lời cảm ơn và chúc sức khỏe hội đồng xét xử và mọi người có mặt theo dõi phiên tòa trong ngày hôm nay. Và Đường không nhắc gì đến người thân và cũng không xin giảm án. Và theo ghi nhận của hội đồng xét xử thì tại tòa Đường thành khẩn khai báo hành vi phạm tội, biết ăn năn hối lỗi và lời khai của Đường phù hợp với lời khai của nhân chứng và bị hại. Nhân thân của Đường thì có bố mẹ tuổi đã cao và con còn nhỏ. Dù bị cáo đã tự nguyện bồi thường cho nạn nhân, nhưng xét về hành vi đánh 2 mẹ con anh Duy tại trụ sở công an của Đường cho thấy tính chất côn đồ và nguy hiểm cho xã hội và gây mất trật tự an ninh, làm giảm lòng tin của nhân dân và cơ quan pháp luật, thì hội đồng xét xử tuyên phạt Đường Nhuệ mức án 2 năm 6 tháng tù và tính thời hạn từ ngày bị tạm giảm.
Cần hiểu đúng bản chất vụ đường nhuệ ở Thái Bình. Liên quan tới vụ đường nhuệ, thời gian qua thì trên mạng xã hội xuất hiện thông tin vu khống, bôi nhọ, mang tính chất phá hoại của các thế lực thù địch và đối tượng cơ hội chính trị, tạo dư luận không đúng và gây hiểu lầm trong xã hội. Và để cung cấp thông tin chính thống về kết quả đấu tranh và xử lý đối với ổ nhóm tội phạm do Nguyễn Xuân Đường, Nguyễn Thị Dương cầm đầu, ngày 25 tháng 4 thì tỉnh Thái Bình đã có thông tin chính thức liên quan đến cái vi phạm của nhóm tội phạm này. Hành tung của kẻ giang hồ. Trước đó thì Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ, sinh năm 1971, trú tại số nhà 366 đường Lê Quý Đôn, tổ 22, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình. Cuối năm 2007, sau khi đi lao động tự do tại Liên bang Nga trở về địa phương, thì Đường thường xuyên có biểu hiện tụ tập một số đối tượng không có công ăn việc làm và gây ra một số vụ án cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng. Năm 2008 thì Đường kết hôn với Nguyễn Thị Dương, sinh năm 1980, và sau khi cưới vợ thì vợ chồng Dương Đường bắt đầu hoạt động môi giới và buôn bán đất bất động sản. Và qua rà soát từ năm 2010 đến nay thì lực lượng công an tỉnh Thái Bình đã xử lý đối với 20 vụ và 12 đối tượng có mối quan hệ với Đường và Dương. Và trong các vụ việc này thì chủ yếu là do đàn em của Đường thực hiện, và Đường thì không trực tiếp ra mặt, nên việc đấu tranh và xử lý đối với Đường gặp rất nhiều khó khăn. Về vợ của Nguyễn Xuân Đường thì cuối năm 2010 đến nay thì Nguyễn Thị Dương 3 lần đăng ký kinh doanh hộ cá thể, trong đó thì có 2 lần ở thành phố Thái Bình và 1 lần ở Tiền Hải. Và tất cả các lần đăng ký và hoạt động kinh doanh đều báo cáo không phát sinh doanh thu và thực hiện việc nộp thuế. Ngày 6 tháng 2 năm 2015 thì Dương thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường Dương, công ty bất động sản, và có trụ sở tại số nhà 366 đường Lê Quý Đôn, tổ 22, phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, hoạt động trên nhiều lĩnh vực, trong đó có lĩnh vực kinh doanh bất động sản, vốn điều lệ và vốn pháp định là 6 tỷ đồng. Và từ khi thành lập đến nay thì công ty trách nhiệm hữu hạn Đường Dương chưa thay đổi đăng ký kinh doanh và chỉ nộp tiền thuế môn bài hàng năm. Ngoài ra thì không phát sinh doanh thu và các khoản thuế khác. Vợ chồng Đường Dương tham gia các cuộc đấu giá tài sản, và chủ yếu là tài sản là đất, và đều lấy tư cách là cá nhân. Và cuối năm 2017 thì vợ chồng Đường Dương tự đứng ra thành lập cái gọi là Hiệp hội Tang lễ Thái Bình, và hoạt động có dấu hiệu bảo kê và cưỡng đoạt tài sản. Và trong vài năm gần đây thì vợ chồng Đường Dương có nhiều dấu hiệu bất minh về kinh tế, như xây dựng nhà cao tầng, mua sắm ô tô đắt tiền và các đồ dụng gia dụng rất đắt đỏ, và sở hữu nhiều ô đất có giá trị ở các huyện, thành phố, và hoạt động từ thiện, đóng phim, đăng tải trên mạng YouTube và tổ chức các sự kiện, mời rất nhiều văn nghệ sĩ nổi tiếng đến tham dự. Và trong những năm gần đây thì qua tiếp nhận đơn thư phản ánh của một số tổ chức cá nhân về hoạt động có dấu hiệu tội phạm của vợ chồng Đường Dương ở trên một số lĩnh vực, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo và yêu cầu công an cấp tỉnh và các ngành chức năng tập trung đấu tranh làm rõ và xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật. Và thực hiện sự chỉ đạo của Thường trực Tỉnh ủy, Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, ngày 9 tháng 1 năm 2020, Công an tỉnh đã xác lập chuyên án đấu tranh với Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Thị Dương và các đối tượng có liên quan. Ngày 2 tháng 4 thì cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã phát hiện và kịp thời xác minh, và đến ngày 7 tháng 4 đã khởi tố vụ án xảy ra ngày 30 tháng 3 tại số nhà 366 đường Lê Quý Đôn, và lần lượt khởi tố các bị can và bắt tạm giam đối với 6 đối tượng gồm vợ chồng Nguyễn Xuân Đường và 4 đàn em để điều tra về các tội cố ý gây thương tích. Việc khởi tố điều tra vụ án nêu trên là bước đột phá ban đầu để đấu tranh và triệt phá triệt để ổ nhóm tội phạm do Nguyễn Xuân Đường và Nguyễn Thị Dương cầm đầu. Thường trực Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh mà trực tiếp là đồng chí Bí thư và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh mở rộng điều tra đối với các hoạt động vi phạm pháp luật của Đường Nhuệ, và trên tinh thần xử lý vụ việc phải kiên quyết, khẩn trương và thận trọng, thượng tôn pháp luật, đồng thời yêu cầu Công an tỉnh báo cáo Thường trực Tỉnh ủy về kết quả ban đầu và xin chủ trương chỉ đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy, của lãnh đạo Bộ Công an.